một bông hồng cho em, một bông hồng cho anh, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ, để lòng vui sướng hơn. Rồi mai này mẹ hiền có mất đi như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười. Ngỡ đời mình không lớn khôn thêm như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền. Mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lọn mía ngọt ngào. Mẹ, mẹ là nải chuối buồn cau, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó anh về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu, rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ không. Đóa hoa màu hồng vừa cài lên áo đó anh, đóa hoa màu hồng vừa cài lên áo đó em, thì xin em hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng đi.
Đây, các bạn. Phân luôn. Dạ. Hồi đó cái đầu tép mà ngâm mà tưới cái dạng thọ thấy tốt quá thầy tốt giờ giờ vậy giờ con không tìm mua phân. Chứ phân nó mắc thấy bò mà đi mua tiền đâu mua. Chạy mấy bao. Hồi đó con bánh tròn phải không? Không. Còn hết rồi. Đâu còn dụng mua con khác bà phải không? Bánh tròn mua con khác bà hả? Này đền cũng có ớt về đề hai ớt em nè có mắc thưởng mà không quay trở có ớt hai quả túi rồi đang trở năm cũng còn là có gì bỏ túi quần đi gọi lại kia tụng tại qua biên giới rồi sao nói tự nhiên đi giờ mình lên hình cái ghê
tự nhiên có gì đâu, mua rồi bình thường, đâu đó gì đâu. Có cái muỗng hút cà ri không? Có đó nè. Bà múc cà ri ăn đi bà. Ta về rồi ta khẽ nhau, gắt khẽ đi. Cái gì gắt sống thêm chừng 1 năm nữa thôi.